Từ trên cao, giữa làn sương lạnh phủ kín vùng biển Bột Hải, vệ tinh tình báo đã ghi lại một hình ảnh khiến cả thế giới choáng váng, một con quái vật thép khổng lồ đang trỗi dậy giữa Đại Liên. Dài hơn 330 mét, nặng tới 120.000 tấn, không cần nhiên liệu, không có giới hạn di chuyển và có thể phóng chiến đấu cơ bằng năng lượng điện từ thứ công nghệ từng chỉ thuộc về Mỹ. Họ gọi nó là Type 004, còn giới quan sát quân sự thì thầm một cái tên khác, bóng ma hạt nhân của đại dương. Liệu con tàu này có đủ sức thay đổi trật tự hải quân toàn cầu? Đừng rời mắt, vì câu chuyện bạn sắp nghe sẽ khiến bạn nhìn khác về sức mạnh thực sự của Trung Quốc. Và nhớ hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới, nơi sự thật về những cỗ máy chiến tranh khổng lồ được hé lộ từng chi tiết. Tại thành phố cảng Đại Liên, miền đông bắc Trung Quốc, những tiếng rền vang của thép và hàn điện đang hòa lẫn với tiếng sóng biển lạnh lẽo. Bên trong khu xưởng đóng tàu khổng lồ, nơi từng sản sinh ra các chiến hạm Liaoning và Shandong, một dự án tuyệt mật đang dần lộ diện. Ngày 29 tháng 9 năm 2025, Trung Quốc âm thầm khởi công con tàu sân bay hạt nhân đầu tiên trong lịch sử của mình, Type 004, được mệnh danh là quái vật 120.000 tấn của đại dương. Sự kiện này không được công bố rầm rộ, nhưng đối với giới tình báo quân sự, từng bức ảnh chụp từ vệ tinh thương mại đều là tín hiệu của một cơn địa chấn đang tới. Những bức ảnh độ phân giải cao từ Google Earth trong đầu năm 2025 cho thấy các mô đun khổng lồ đang được tập kết dọc bờ cảng, phần bong đáp máy bay, đường dây phóng điện tử và những khối thép được đánh dấu ký hiệu kỹ thuật nội bộ. Từ tháng 2 đến tháng 7 năm 2025, tốc độ thi công tăng mạnh. Các cần cầu công nghiệp cỡ lớn liên tục hoạt động suốt ngày đêm, còn khu vực đà sửa chữa được mở rộng thêm hàng chục nghìn mét vuông. Đến tháng 9, hình ảnh những linh kiện nghi là lò phản ứng hạt nhân Longway cùng các vật liệu thép cao cấp xuất hiện, xác nhận giai đoạn lắp ráp thân tàu đã bắt đầu. Các chuyên gia phân tích quân sự trên X, Twitter đồng loạt cho rằng đây là bằng chứng rõ ràng nhất về tiến độ thực tế của Type 004. Dù Bắc Kinh không đưa ra bất kỳ tuyên bố chính thức nào, sự xuất hiện của các mô đun này cho thấy họ đang áp dụng mô hình đóng tàu mô đun tiên tiến, tương tự phương pháp của Mỹ, giúp giảm đáng kể thời gian từ khởi công đến hạ thủy xuống còn 3 đến 4 năm, một kỷ lục trong ngành công nghiệp đóng tàu quân sự. Khác với những dự án trước đây, Type 004 không chỉ là một bản nâng cấp mà là một sự chuyển mình triệt để. Nếu Liaoning và Shandong chỉ là các phòng thí nghiệm nổi, thì Type 004 là lời khẳng định Trung Quốc đã sẵn sàng bước vào kỷ nguyên hạt nhân hóa hải quân, nơi năng lượng không còn là giới hạn. Một số nguồn tin cho rằng dự án này từng được thử nghiệm bí mật tại cơ sở Vũ Hán, nơi Bắc Kinh xây dựng mô hình tàu sân bay trên đất liền để kiểm tra đường dây EMALS và hệ thống điện hạt nhân trước khi triển khai thật. Những chi tiết kỹ thuật bị rò rỉ khiến giới quân sự phương Tây không thể ngồi yên. Họ nhận ra rằng Trung Quốc đang tiến hành một bước nhảy công nghệ mà chỉ vài năm trước còn bị xem là bất khả thi. Từ việc chuyển đổi cấu trúc năng lượng, thiết kế bong phóng kiểu CATOBAR, cho đến việc nâng cấp radar mảng pha và trung tâm chỉ huy hợp nhất, mọi thứ đều cho thấy tham vọng tạo ra một căn cứ di động đủ sức điều phối cả một hạm đội viễn dương. Điều đáng chú ý là cách Bắc Kinh giữ bí mật tuyệt đối, không có hình ảnh chính thức, không có tuyên bố hạ thủy, chỉ có chuỗi dấu vết kỹ thuật lạnh lùng, vết hàn, đường ống, những container vật liệu được vận chuyển bằng tàu hàng có mã số công nghiệp nội bộ. Từng chi tiết nhỏ đều được ngụy trang dưới vỏ bọc nâng cấp cơ sở hạ tầng dân sự. Nhưng với giới quan sát, những vệt sơn mới trên bãi thử, những mô hình thân tàu bị che phủ bằng bạt trắng đều là lời khẳng định rằng quái vật đang hình thành thật sự. Bên trong hệ thống này, Type 004 dự kiến sẽ trở thành tàu chiến nặng nhất lịch sử nhân loại nếu hoàn thành đúng thiết kế. Với chiều dài 330 m và trọng tải 120.000 tấn, nó thậm chí vượt qua cả lớp phò của Mỹ, biểu tượng sức mạnh hải quân hiện nay. Những chi tiết thu được từ vệ tinh còn tiết lộ phần bong phóng điện từ có cấu trúc thẳng, cho phép phóng nhiều loại máy bay khác nhau, kể cả máy bay cảnh báo sớm cỡ lớn KJ-600. Đây là điểm khác biệt then chốt so với Type 003 Fujian đang thử nghiệm. Các chuyên gia nhận định, sự xuất hiện của Type 004 đánh dấu bước ngoặt trong chiến lược hải quân của Trung Quốc. Từ một lực lượng chỉ phòng thủ ven bờ, Trung Quốc đang dần mở rộng phạm vi kiểm soát ra Ấn Độ Dương và xa hơn nữa. Việc lựa chọn Đại Liên, một trong những xưởng đóng tàu có công suất lớn nhất châu Á, không chỉ là vì hạ tầng, mà còn mang ý nghĩa chiến lược. Đây là nơi gần tuyến vận chuyển nguyên liệu và có khả năng che giấu hoạt động trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Từng bước một, Type 004 đang chuyển từ bản thiết kế thành hiện thực. Từng khối thép nặng hàng trăm tấn được hàn lại như những mảnh ghép của một cơn ác mộng cơ giới. Trong bóng tối của nhà máy, hàng nghìn công nhân làm việc trong im lặng dưới sự giám sát chặt chẽ của lực lượng an ninh quân đội. Bên ngoài, truyền thông quốc tế chỉ có thể suy đoán liệu đây là dự án thử nghiệm hay là khởi đầu của một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên tàu sân bay hạt nhân của Trung Quốc. Một cường quốc chỉ thật sự được gọi là siêu cường khi có khả năng duy trì hạm đội viễn dương bằng năng lượng hạt nhân. Với Type 004, Trung Quốc đang chứng minh rằng họ đã đạt tới ngưỡng cửa đó. Và nếu mọi dự đoán là đúng, chỉ vài năm nữa thôi, một thành phố nổi sẽ rẽ sóng tiến ra Thái Bình Dương mang theo thông điệp rằng cán cân sức mạnh trên đại dương đang bắt đầu nghiêng. Khi lớp thép cuối cùng được hàn vào khung thân khổng lồ của Type 004, cả thế giới bắt đầu đặt ra câu hỏi: điều gì khiến con tàu này được xem là bước nhảy công nghệ lớn nhất trong lịch sử hải quân Trung Quốc? Câu trả lời nằm ở thiết kế, nơi mỗi chi tiết đều được tính toán để đạt đến chuẩn mực cao nhất của tàu sân bay thế kỷ 21. Khác với các thế hệ trước chỉ dựa vào động cơ tua bin hơi nước, Type 004 được thiết kế với cấu hình CATOBAR,
Hệ thống phóng và hạ cánh bằng máy phóng điện từ tương tự các tàu lớp 4 của Mỹ. Đây là bước tiến khổng lồ vì nó cho phép phóng máy bay nặng hơn, chở được nhiều nhiên liệu và vũ khí hơn mà không cần sử dụng đường băng dốc như thiết kế STOBAD cũ. 4 đường dây EMALS Electromagnetic Aircraft Launch System được bố trí song song, mỗi đường có khả năng phóng một máy bay chỉ trong vài giây. Bong tàu của Type 004 được ước tính dài khoảng 330 m, rộng hơn 80 m, đủ để cùng lúc thực hiện nhiều hoạt động phóng và hạ cánh. Hệ thống thang máy đôi tốc độ cao cho phép chuyển máy bay từ khoang chứa lên bong trong vòng vài chục giây, giúp tăng tần suất xuất kích lên đến 160 đến 200 lượt mỗi ngày. Nếu con số này được xác nhận, Type 004 sẽ trở thành tàu sân bay có năng lực hoạt động không quân mạnh nhất thế giới. Phần đảo chỉ huy, cấu trúc nhô lên ở phía bên phải thân tàu cũng được thiết kế hoàn toàn mới. Thay vì một khối cao đồ sộ như trên Type 003, phần đảo của Type 004 nhỏ gọn, tích hợp radar mảng pha chủ động AESA, hệ thống chỉ huy tác chiến hợp nhất CIC và trung tâm điều khiển bay tự động hóa. Điều này giúp giảm diện tích chiếm dụng, tăng không gian hoạt động cho phi đội trên bong. Trong điều kiện chiến đấu, đảo chỉ huy này hoạt động như một bộ não kỹ thuật số, kết nối toàn bộ hệ thống vũ khí, radar và máy bay thành một mạng chiến đấu thống nhất. Điểm khiến Type 004 trở thành quái vật đại dương thật sự chính là hệ thống đẩy hạt nhân. 2 lò phản ứng nước áp lực thế hệ mới, mã hiệu Longway, mỗi lò có công suất từ 450 đến 500 MW, đủ cung cấp năng lượng cho toàn bộ con tàu và các hệ thống điện tử khổng lồ bên trong. Với cơ chế này, Type 004 có thể hoạt động liên tục hàng chục năm mà không cần tiếp nhiên liệu. Giới hạn duy nhất chỉ là lượng lương thực và thể lực của hơn 5.000 thủy thủ. Năng lượng hạt nhân không chỉ giúp tàu di chuyển với tốc độ trên 30 hải lý trên giờ, mà còn cấp điện trực tiếp cho EMALS, radar, hệ thống chiến tranh điện tử và các vũ khí năng lượng định hướng, bao gồm cả pháo laser phòng thủ. Nhiều nguồn tin nhận định Type 004 có thể là tàu sân bay đầu tiên của Trung Quốc đủ công suất để triển khai vũ khí laser chống tên lửa tầm gần, một công nghệ vốn chỉ tồn tại trong lý thuyết vài năm trước. Không dừng lại ở đó, Type 004 còn được tích hợp hệ thống phòng thủ nhiều lớp. Tầng ngoài cùng là các tên lửa đất đối không tầm trung SAM, bảo vệ chống lại máy bay và tên lửa hành trình. Lớp kế tiếp là các pháo cận chiến CIWS, hoạt động như khiên chắn cuối cùng, bắn ra hàng nghìn viên đạn mỗi phút để tiêu diệt mục tiêu chỉ cách vài km. Ngoài ra, các thiết bị gây nhiễu điện tử và radar mồi bẫy giúp con tàu gần như tàng hình trước radar đối phương. Toàn bộ các hệ thống này được kết nối qua mạng dữ liệu liên hợp do AI điều khiển, cho phép tàu tự phân tích nguy cơ và phản ứng tức thì mà không cần chờ lệnh con người. Một sĩ quan cấp cao của Hải quân Trung Quốc từng ví Type 004 như một sinh vật kim loại biết suy nghĩ, đủ khả năng hoạt động trong môi trường chiến tranh điện tử cường độ cao. Tuy nhiên, không chỉ sức mạnh phòng thủ khiến Type 004 được chú ý, mà chính năng lực hàng không mới là yếu tố đưa nó vào kỷ nguyên cạnh tranh trực tiếp với Mỹ. Theo các báo cáo, Type 004 có thể mang theo hơn 90 máy bay cố định cánh, bao gồm tiêm kích hạm J-35 thế hệ mới, có khả năng tàng hình tương đương F-35C. Phiên bản nâng cấp J-15T, tối ưu cho hệ thống phóng điện tử. Máy bay cảnh báo sớm KJ-600, đóng vai trò mắt thần trên không. Máy bay tác chiến điện tử J-15D, có nhiệm vụ gây nhiễu radar đối phương. Drone tàng hình GJ-11 Sapshot, có thể tấn công tầm xa hoặc do thám khu vực nguy hiểm. Hệ thống điều phối cất hạ cánh tự động trên Type 004 giúp giảm đáng kể tai nạn trong điều kiện sóng lớn. Các camera quang học và cảm biến radar dọc bong phóng cung cấp dữ liệu thời gian thực cho trung tâm điều khiển bay. Nhờ đó, phi công có thể hạ cánh chính xác ngay cả trong đêm tối hoặc thời tiết khắc nghiệt. Một điểm ít được chú ý là việc sử dụng vật liệu composite và hợp kim nhôm titan trong cấu trúc thượng tầng giúp giảm trọng lượng, tăng khả năng chống ăn mòn muối biển, đồng thời tăng độ bền nhiệt cho các khu vực chịu tải cao. Tất cả những yếu tố này được kết hợp để tạo ra một chiến hạm có tuổi thọ phục vụ trên 50 năm. Giữa những con số khổng lồ ấy, Type 004 vẫn còn một ẩn số quan trọng, mức độ tự động hóa. Theo các chuyên gia, con tàu này có thể sử dụng robot bảo trì và giám sát tự động, tương tự hệ thống được Mỹ triển khai trên Ford Class. Nếu điều đó chính xác, Trung Quốc không chỉ bắt kịp mà còn có thể rút ngắn khoảng cách vận hành, vốn là ưu thế truyền thống của Washington. Tất cả những yếu tố trên biến Type 004 trở thành một biểu tượng của tham vọng công nghệ Trung Quốc, một cỗ máy khổng lồ kết hợp giữa năng lượng hạt nhân, trí tuệ nhân tạo và công nghệ điện tử. Mỗi tấm thép, mỗi mối hàn, mỗi cảm biến đều mang trong nó thông điệp Trung Quốc không còn là kẻ đi sau, mà đang sẵn sàng bước lên vị thế cường quốc hải quân hàng đầu thế giới. Khi Type 004 dần hiện hình, cả Washington lẫn Lầu Năm Góc đều phải nhìn lại những gì họ từng tin rằng chỉ Mỹ mới làm được. Bởi lần đầu tiên trong lịch sử, một quốc gia khác ngoài Hoa Kỳ có khả năng đóng tàu sân bay hạt nhân với công nghệ phóng điện từ EMALS, một biểu tượng tối thượng của quyền lực biển. Nếu trước đây cái tên Ford Class là chuẩn mực, thì giờ đây Type 004 lại trở thành thách thức trực diện đối với danh hiệu đó. Về quy mô, Type 004 thậm chí vượt cả Ford. Con tàu của Trung Quốc có trọng tải lên đến 120.000 tấn, trong khi USS Gerald Ford chỉ đạt khoảng 100.000 tấn. Chiều dài Type 004 dao động từ 320 đến 340 m, gần tương đương đối thủ Mỹ, nhưng thiết kế bong rộng hơn, tối ưu cho các phi vụ liên tục. Nhiều nhà phân tích tin rằng nếu hoàn thiện đúng như mô tả,
Type 004 sẽ trở thành tàu chiến lớn nhất từng được chế tạo. Về năng lực tác chiến, Trung Quốc đặt mục tiêu mang theo hơn 90 máy bay nhiều hơn 15 chiếc so với Ford. Phi đội bao gồm J-15T, J-35 tàng hình, KJ-600 cảnh báo sớm, J-15D tác chiến điện tử, trực thăng săn ngầm và drone tàng hình RJ-11. Điều này đồng nghĩa Type 004 có thể vừa phòng thủ, vừa triển khai tấn công tầm xa, đóng vai trò trung tâm chỉ huy không, hải phối hợp. Đặc biệt, với hệ thống MALS, mỗi lượt phóng chỉ cần vài giây, cho phép tốc độ xuất kích lên tới 200 phi vụ ngày tương đương hoặc thậm chí vượt Ford Class. Tuy nhiên, sự khác biệt lớn nhất không chỉ nằm ở con số mà ở triết lý thiết kế. Trong khi Mỹ tập trung vào sự hoàn hảo và ổn định, Trung Quốc lại chọn hướng sản xuất hàng loạt và linh hoạt. Bắc Kinh dự kiến sẽ có 6 tàu sân bay vào năm 2035, trong đó 4 chiếc chạy bằng năng lượng hạt nhân. Thay vì tạo ra một biểu tượng duy nhất như Ford, họ muốn hình thành một đội tàu sân bay hạt nhân, chia đều quyền lực ra nhiều mặt trận. Chính chiến lược lấy số lượng bù kinh nghiệm này khiến giới phân tích lo ngại rằng cán cân hải quân thế giới có thể đảo chiều nhanh hơn dự đoán. Về hệ thống năng lượng, Ford sử dụng 2 lò phản ứng A1B công suất 700 MW, mạnh hơn Longway của Trung Quốc, 450 đến 500 won. Nhưng lợi thế của Type 004 nằm ở chi phí sản xuất và khả năng bảo trì. Trung Quốc thiết kế hệ thống lò phản ứng này với độ tin cậy cao và khả năng thay thế module, giúp việc bảo dưỡng nhanh gọn, phù hợp cho chiến dịch dài hạn. Dù công suất thấp hơn, nhưng nhờ tối ưu tiêu thụ điện, nó vẫn đủ sức vận hành MALS, radar và hệ thống vũ khí năng lượng. Sức mạnh thật sự của Type 004 không chỉ ở khả năng chiến đấu mà ở ý nghĩa chính trị và chiến lược. Trong nhiều thập kỷ, Biển Đông, Hoa Đông và Ấn Độ Dương là khu vực do Mỹ kiểm soát gần như tuyệt đối. Sự xuất hiện của một tàu sân bay hạt nhân Trung Quốc có thể thay đổi hoàn toàn thế trận này. Với phạm vi hoạt động không giới hạn, Type 004 có thể tuần tra dài ngày, hộ tống các hạm đội, bảo vệ tuyến hàng hải năng lượng hoặc triển khai sức mạnh răn đe ở những điểm nóng như eo biển Đài Loan hay Biển Đông. Hơn thế nữa, Type 004 còn là biểu tượng sức mạnh mềm. Sự hiện diện của nó trong các chuyến hải trình quốc tế không chỉ gửi đi thông điệp Trung Quốc đã đến, mà còn thể hiện năng lực công nghệ, tổ chức và công nghiệp quốc phòng ngang tầm siêu cường. Mỗi lần Type 004 xuất hiện ở Thái Bình Dương hay Ấn Độ Dương, đó không chỉ là một chiến hạm, mà là tuyên ngôn của một quốc gia đang vươn lên khẳng định quyền lực toàn cầu. Tuy nhiên, thách thức vẫn tồn tại. Mỹ có hơn 100 năm kinh nghiệm vận hành tàu sân bay, trong khi Trung Quốc chỉ mới bước sang thập kỷ thứ 2. Việc đồng bộ hệ thống chỉ huy, huấn luyện phi công hạm và duy trì đội tàu hộ tống hạt nhân là bài toán khổng lồ. Ngoài ra, việc điều phối tác chiến giữa tàu sân bay, tàu khu trục Type 055AB, tàu ngầm Type 095 và máy bay trinh sát tầm xa đòi hỏi mạng lưới dữ liệu ổn định, điều mà Trung Quốc vẫn đang phát triển. Nhưng nếu nhìn lại quá khứ, tốc độ phát triển của Hải quân Trung Quốc khiến mọi dự đoán trở nên lỗi thời chỉ sau vài năm. Từ một quốc gia chưa từng có tàu sân bay trước 2012, họ đã tiến đến Type 004 chỉ sau hơn một thập kỷ. Điều này chứng tỏ một chiến lược dài hơi, bắt kịp trước, hoàn thiện sau. Và với mô hình vừa sản xuất, vừa thử nghiệm, Trung Quốc có thể nhanh chóng sửa lỗi, nâng cấp, rồi triển khai hàng loạt. Một khía cạnh đáng chú ý khác là cạnh tranh gián tiếp về công nghệ. Nhiều nguồn tin từng cáo buộc Bắc Kinh đã thu thập thông tin kỹ thuật từ hệ thống MALS của Mỹ qua các kênh gián điệp công nghiệp. Nhưng Trung Quốc đã thành công trong việc nội địa hóa và cải tiến phù hợp với hệ thống năng lượng riêng. Kết quả là, dù khởi đầu bằng học hỏi, họ đã tạo ra một phiên bản ổn định, chi phí thấp và hiệu quả hơn. Cuộc đối đầu giữa Type 004 và Ford Class giờ đây không còn là câu chuyện giữa hai con tàu, mà là cuộc đua giữa hai triết lý quyền lực. Một bên dựa vào di sản và chuẩn mực kỹ thuật, một bên dựa vào tốc độ và sự thích ứng. Và nếu lịch sử dạy ta điều gì, thì đó là không ai có thể xem nhẹ một đối thủ biết học hỏi nhanh và sẵn sàng phá vỡ quy tắc cũ. Trong tương lai không xa, khi Type 004 chính thức hạ thủy, đại dương sẽ không còn chỉ thuộc về một siêu cường. Mỗi lần con tàu đó rẽ sóng, làn nước phía sau nó sẽ mang theo dấu ấn của một thời đại mới, thời đại mà quyền lực hạt nhân không còn là độc quyền của phương Tây. Và ông vua mới của biển cả có thể mang quốc kỳ đỏ 5 sao tung bay trên mặt nước. Từ những bức ảnh vệ tinh đầu tiên ở Đại Liên đến những dòng thông tin rò rỉ trên các diễn đàn quân sự quốc tế, Type 004 không còn là một huyền thoại được thêu dệt trong bóng tối. Nó là hiện thực, một minh chứng sống động cho tốc độ phát triển đáng kinh ngạc của ngành công nghiệp quốc phòng Trung Quốc. Trong vòng hơn 10 năm, từ một quốc gia chỉ mới sở hữu tàu sân bay mua lại, họ đã tự mình tạo nên một chiến hạm hạt nhân khổng lồ, mang theo tham vọng vượt khỏi giới hạn khu vực để tiến tới tầm ảnh hưởng toàn cầu. Nhưng sức mạnh thật sự của Type 004 không chỉ nằm ở thép, ở năng lượng hạt nhân hay ở công nghệ phóng điện tử. Điều đáng sợ hơn là ý chí và chiến lược đằng sau nó. Trung Quốc đang chuyển mình từ tư thế phòng thủ sang chủ động kiểm soát đại dương. Họ không chỉ muốn cân bằng sức mạnh với Mỹ, mà còn muốn định hình lại trật tự biển trong thế kỷ 21, nơi mà Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương có thể không còn là sân sau của bất kỳ cường quốc nào. Nếu Type 004 thành công, thế giới sẽ chứng kiến một sự thay đổi cán cân hải quân chưa từng có kể từ Thế chiến II. Tàu sân bay hạt nhân từng là biểu tượng độc quyền của Hoa Kỳ, nhưng giờ đây nó đang trở thành con bài chiến lược trong tay Bắc Kinh. Và khi con tàu này chính thức hạ thủy, mỗi lần nó rẽ sóng ra khơi cũng đồng nghĩa với một thông điệp ngầm gửi đi khắp Nam châu, Trung Quốc đã sẵn sàng cho vai trò siêu cường. Tuy vậy,
đằng sau ánh hào quang của thép và công nghệ, cuộc đua này cũng ẩn chứa rủi ro. Một bước đi sai lầm, một va chạm ngoài ý muốn giữa hai cường quốc hạt nhân trên biển cũng có thể đẩy thế giới đến bờ vực khủng hoảng. Và đó là lý do mà những hồ sơ quân giới như Type 004 không chỉ khiến người ta trầm trồ, mà còn khiến cả nhân loại phải suy ngẫm liệu nhân loại đang tiến gần hơn đến hòa bình hay đang đi sâu hơn vào kỷ nguyên răn đe và đối đầu. Câu chuyện về Type 004 không chỉ là về một con tàu, mà là về cuộc chạy đua vũ trang, trí tuệ và tham vọng. Và đó chính là điều mà kênh Hồ sơ Quân giới luôn theo đuổi, kể lại những câu chuyện thật nhất, nóng nhất và sắc bén nhất về những cỗ máy chiến tranh định hình thế giới hiện đại. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những bí mật quân sự đằng sau các dự án tuyệt mật, những công nghệ hủy diệt hay những chiến lược đang định hình thế kỷ này, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Bởi chỉ ở đây, bạn mới thấy được bức tranh toàn cảnh của sức mạnh, âm mưu và sự thật nơi thép, lửa và tham vọng giao thoa giữa những siêu cường của thế giới.